Nhân một ngày trời nóng, ta quyết định sẽ tổ chức một cuộc thi kem xoài. Ngày mai cuộc thi sẽ bắt đầu. Ta sẽ phát cho mỗi người 100.000 để có thể mua nguyên liệu. Ai dâng lên ta món kem xoài ngon nhất sẽ được thưởng một chuyến dã ngoại BBQ cùng với ta. Tự dưng lại có 100.000. Mà đám ta có bao nhiêu đồ cần ăn, bao nhiêu thứ cần chơi, bao nhiêu chuyện cần mua. Lần này mình được xả láng rồi. 100.000 mua được bao nhiêu là bim bim luôn này. Ăn bao nhiêu thứ, bụng to quá. Vẫn đói. Đói thế này, ăn gì thì hợp bây giờ nhỉ? À đúng rồi, còn món gà rán nữa. Trời này mà ăn gà rán thì ngon tuyệt cú mèo luôn. Để tìm lại xem là có tiền không. Tiền đâu rồi nhỉ? À đây rồi. Còn nhiều tờ thế này, dày như này, chắc chắn là còn nhiều tiền lắm. Còn có 10.000 thôi. Chết rồi. Mà cái tiền 100k này là hoàng tử cho mình để mua nguyên liệu làm kem xoài cho hoàng tử cơ mà. Chết rồi, mình lại quên mất rồi. Thế này thì 10.000 này thì mua được cái gì để mà làm kem xoài đây? Mai mình lấy cái gì để đi thi bây giờ? Làm sao bây giờ? Mẹ ơi, mẹ ơi, chết con rồi, làm sao bây giờ? Con chỉ còn có 10.000 thôi. Bây giờ mà con không được đi thi thì con không được đi ăn BBQ với hoàng tử mất. Ai bảo con dùng hết số tiền đấy để ăn uống chơi bời rồi? Thì tại con đói chứ bộ. Con mẹ đói mẹ không thương à? Thôi được rồi, bây giờ đến nước này thì chỉ còn cách này thôi. Con phải bám sát Tấm Lơ Ngơ cho mẹ. Lần trước Tấm Lơ Ngơ đã thắng rồi, nên lần này á, Tấm làm gì con copy y chang hành động đấy cho mẹ. Tấm mua gì con mua đấy. Bây giờ mà không đủ tiền á thì mua mỗi thứ một cái thôi. Con yên tâm, lần này á thể nào chẳng thành công. Ok mẹ, con sẽ copy lại mọi hành động chị Tấm. Ồ, vươn vai à? Mình cũng vươn vai. À, lốt à, mình cũng mùi kinh quá. Ồ, chị Tấm tập tay à, mình cũng tập tay. Còn gì nữa không? Ồ, chị Tấm tập cơ tay à, đây này mình cũng có cơ tay. Ôi mùi kinh quá. Chị Tấm chải tóc à, mình cũng có được, mình cũng chải được tóc. Tóc mình còn đỏ thế này cơ mà. Tóc rồi. Chị Tấm bê bình nước à, mình cũng bê được bình nước chứ bộ. Chuyện nhỏ. Tấm lau nhà, mình cũng lau được nhà. Chuyện nhỏ, lau nhà. Tấm Lơ Ngơ đang đi tìm mua sữa đặc làm kem, mà đặc biệt là kem xoài thì có sữa đặc để cho nó ngọt, nó thơm. Đó, thế nên là bây giờ Tấm sẽ chọn một cái hộp sữa đặc nào rẻ rẻ nha. Ô, đây rồi, sữa đặc hoàn hảo, có giá là 17.600, tức là tương đương với 18.000. Được, đây là một hộp sữa đặc rẻ nhất, cho nên Tấm sẽ lấy luôn nha. Trời ơi, Tấm Lơ Ngơ vừa mới ở đây cơ mà. Đã đi đâu mất rồi ấy nhở? Mà vừa nãy Tấm Lơ Ngơ mua hàng ở quầy nào vậy ta? Quầy này? Hay là quầy này? Hay là quầy này nhở? Sữa đặc ạ? Chả liên quan gì đến kem cả. Thôi ở quầy này rồi. Quầy này là quầy gì? Gia vị. Chắc chắn là quầy này rồi. Thôi, mình phải suy luận một tí mới được. Bây giờ phải dùng não, không thể dùng mắt của mình được. Làm kem xoài à? Là kem thì là phải có vị ngọt rồi. Vậy thì suy ra chúng ta chắc chắn phải cần một gia vị có vị ngọt. Đây rồi, sườn xào chua ngọt. Sườn xào chua ngọt thì chắc chắn nó có vị ngọt rồi. Xem nào.
giá lại chỉ có 5.200, vừa túi tiền của mình. Thôi không phải suy nghĩ nữa, mua luôn gói này. Tấm lơ ngơ đang đi tìm sữa chua và đã lấy được 6 hộp sữa chua này. Đây, mỗi hộp này có giá là 5.000. Tấm lơ ngơ sẽ lấy 6 hộp để có thể làm được một cái kem xoài khổng lồ luôn. Đó, 6 hộp này sẽ có giá 30.000 nha. Trời ơi, vừa nãy mình vừa thấy tấm lơ ngơ nó quanh quẩn ở cái khu vực này cơ mà nhỉ. Mà cái quầy này á chỉ có bán sữa chua thôi, nên chắc chắn lần này suy luận của mình sẽ không sai. Tấm lơ ngơ ở đây để mua sữa chua. Cái gì đây? Sữa chua phô mai. Phô mai đúng là loại mình thích rồi. Giá lại có 5.800. Được, hợp lý. Tấm lơ ngơ đã ra chợ để mua 2 cân xoài với giá 50.000. Chị Tấm lại đi mua xoài à? Nhưng mà bây giờ thì mình chả còn tiền để mua xoài nữa. Làm sao bây giờ nhỉ? À đúng rồi, nhà mình có cây xoài mà. Rồi ôi, bây giờ chỉ cần nghĩ cách để cho chị Tấm trèo lên cây hái xoài cho mình là được rồi. Cảm thoát ám thông minh qua đi mà. Alo, chị Tấm à, nhớ em không? Nhớ à? Đang làm gì đây? Lắng nghe em này. Mẹ đang báo nhà mình không có xoài. Right now, chị hãy về ngay. Hãy trèo lên cây và bứt một rổ mango. Nhanh lên, không mẹ giật quá là không cho đi thì. Cám ơi, ở dưới đỡ nha. Tìm xem còn có cái quả xoài nào không phải đấy nhỉ? Tấm, đã được chưa vậy? Đây rồi, đây là một quả xoài đi thôi. Cám ơi, đỡ nha. Đây, thẳng nó đi. Đâu nữa à? Đây một quả đấy. Đây này, ở dưới một quả nữa luôn này. Bước 1, Tấm lơ ngơ sẽ nạo những quả xoài này nha. Đây là những quả xoài rất là thơm ngon. Tấm lơ ngơ sẽ sử dụng cái nạo này để nạo vỏ xoài nha. Đây là những quả mango. Tấm lơ ngơ gọt xoài à? Được, mình cũng gọt xoài. Đây, mình có quả xoài đây. Mình cũng có cái nạo này luôn. À, còn như này đúng không? Còn như này đúng không nhỉ? Thế nhỉ? Yeah. Sao gọt mãi lại chả được thế này? Mình nghĩ là mình cái nạo này cơ mà. Gọt mãi chả được thế nào? Thôi kệ vậy, mình để nguyên cả vỏ cho nó nguyên chất cũng được. Sau khi đã gọt xoài xong hết rồi thì bây giờ Tấm lơ ngơ sẽ dùng dao để cắt xoài thành những cái miếng nhỏ, những ô nhỏ nhỏ như thế này nha. À, Tấm lơ ngơ thái xoài à? Được lắm, mình cũng có xoài này, mình cũng có dao, mình cũng thái xoài luôn. Xem nào. Thái xoài như này hả? Tại sao cái con dao này rõ ràng là mình mới mua mà tại sao không thái được nhở? Sao cái đồ gì của mình cũng cùn hết vậy? Đúng là đều mà. Đã thế nhá, mình để luôn nguyên quả xoài này cho nó đặc biệt, không cần thái, không cần gọt gì hết nữa luôn. Tấm lơ ngơ đã cắt xong hết các quả xoài rồi nè. Bây giờ mình sẽ cho cái miếng này vào trong tủ ngăn đá nha. Đây, đĩa xoài của Tấm lơ ngơ đã để ở trong tủ đá xong rồi. Bây giờ Tấm lơ ngơ đã chuẩn bị sẵn ở đây một cái máy xay sinh tố rồi. Cái này sẽ được gọi là blender đó. Sau đó mình sẽ cho xoài này vào đây. Sau đó mình sẽ trộn thêm sữa chua, yogurt và một ít condensed milk chính là sữa đặc vào. Sau đó mình sẽ sử dụng máy xay sinh tố để trộn đều lên nha. Đầu tiên mình cho những miếng xoài nhỏ này vào. Sau đó đổ sữa chua vào tiếp. Cuối cùng cho thêm một ít sữa đặc để cho kem chúng ta được ngọt hơn nhé. Bây giờ mình sẽ đóng nắp lại cái máy xay này. Wow, sau khi xay xong lớp kem của chúng ta sẽ rất là mịn và vàng óng như thế này đây. Ôi, đến bước trộn rồi à? Mình cũng phải nhanh chóng bây giờ. Đây, mình cũng có muôi trộn đây rồi. Đầu tiên là cho xoài vào phải không? Mình cũng có xoài đây rồi. Tiếp theo là cho cái sữa chua. Đây, mình cũng có hộp sữa chua vị phô mai này. Cho vào luôn. Ok, cho hết vào đúng không? Cho nốt nguyên liệu còn lại vào hả? Chỉ có 3 nguyên liệu thôi. Đơn giản lắm. Dùng cái muôi này để trộn đều với nhau. Nào, trộn đều lên nào. Màu sắc đẹp ghê vậy đó. Ngửi giống cái mùi gì mà mẹ mình hay làm ấy. Cũng thơm ra phết đấy. Rồi ôi. Tấm lơ ngơ đã xay xong
lấy ra nhé. Wow, kem xoài của chúng ta thành công rồi nè. Chị Tấm bỏ ra rồi à? Thì mình cũng bỏ ra. Xin kính dâng hoàng tử kem xoài của Tấm Lơ Ngơ. Với 100k hoàng tử đã cho, dân nữ đã tạo ra được một cây kem que khổng lồ có thể cho từ 10 đến 20 người ăn, với hương vị xoài mà hoàng tử vô cùng yêu thích. Cái này được làm 100% từ xoài cho nên là rất nguyên chất, vô cùng thơm ngon mát lạnh và chắc chắn sẽ khiến cho hoàng tử cực kỳ thỏa mãn. Xin mời hoàng tử thưởng thức. Wow, ta chưa bao giờ thấy một cây kem to như thế này. Được, để ta thưởng thức xem nào. Ta thấy trong này có vị chua, có cả vị ngọt. Mọi thứ đều rất là hài hòa và cân đối. Ăn một chiếc kem như thế này vào ngày mùa hè nắng nóng, ta thấy rất là ngon. Lại còn đúng cái vị xoài mà ta thích nữa chứ. Tấm Lơ Ngơ, người làm tốt lắm. Well done. Dân nữ xin kính chào hoàng tử. Dân nữ là Cám Hắc Ám. Hôm nay xin kính dâng cho hoàng tử ly kem xoài do chính tự tay dân nữ làm đấy ạ. Kem xoài này được làm từ xoài do chính nhà dân nữ trồng. Công thức thì giống y như của Tấm Lơ Ngơ, nhưng mà dân nữ đã biến tấu ra thành ly kem xoài độc đáo có 102 này đấy ạ. Mời hoàng tử nếm thử. Sao cái kem xoài của Cám nó lại dị dị? Mùi này nó quen quen. Hình như là mẫu hậu ta nấu cái món gì mà nó lại có cái mùi này này. Cứu! Cứu ta ơi! Cứu! Cứu! Chữa tay cơ! Trong vô vàn những món kem xoài dâng lên ta cảm thấy có những món làm ta rất hài lòng, nhưng cũng có những món làm ta cảm thấy rất thất vọng. Là một vị hoàng tử sáng suốt, anh minh, vô cùng đẹp trai, ta tuyên bố Tấm Lơ Ngơ chính là người thắng cuộc. Để thưởng cho Tấm Lơ Ngơ, ta quyết định sẽ cho Tấm một chuyến dã ngoại đi ăn BBQ cùng với ta. Thầy ơi, em phải làm cái này đến bao giờ ạ? Làm tiếp đi, hai tay vào. Vâng. Nhưng mà thầy ơi, em mỏi tay quá à. Làm mạnh lên, nhanh luôn lên. Thầy ơi, em muốn về ạ. Hè này mà không học xong cái khóa nấu ăn của tôi á thì đừng có về nhà nữa. Mẹ ơi, cứu con mẹ ơi. Đây, ta đã chuẩn bị sẵn rồi đây. Hôm nay ta sẽ mở yến tiệc kem xoài. Yến tiệc bắt đầu. Đừng quên đăng ký kênh Liêu Liêu để nhận được video mới mỗi ngày nhé. Còn đây là những video hay nhất trong tuần, các em đừng bỏ lỡ nha.